kiểm tra mũi xe đằng trước của tớ nào. Đừng lo lắng, để tớ xem cho. Hãy nạp điện. Hãy lựa chọn loại chất lỏng chính xác để đổ vào thùng. Hãy xoay hộp số nào. Bạn thật là giỏi. Bạn thật là giỏi. Bạn thật là giỏi. Xe hết xăng rồi. Hãy kiểm tra hộ tớ với. Đừng lo lắng, để tớ xem cho. Hãy thử xem. Hãy nhanh nhổ tất cả các vật ra nào. Hãy đặt tấm sắt vào vị trí đúng nào. Sai rồi, hãy thử nghĩ lại xem. Sai rồi, hãy thử nghĩ lại xem. Hãy sơn xe sao cho thật đẹp nào. Bên trong xe ô tô bừa bộn quá. Hãy dọn dẹp lại nào. Hãy giao cho tớ. Hãy vứt rác vào thùng rác. Điều hòa bẩn quá, hãy lau lại cho sạch nào. Hãy phun chất làm sạch không khí nào. Wow, thật là thơm. Hãy trang trí cho chiếc ô tô. Dẹp xong, bạn thật là giỏi. Wow. Xe ô tô bẩn quá, hãy giúp tớ với. Hãy giao cho tớ. Ôi, xe bẩn quá, hãy nhanh loại bỏ các vết bẩn bám trên xe nào. Hãy phun nước tẩy nào. Hãy lau cửa sổ ô tô nào.
trang trí chiếc ô tô cho tớ được không? Để không vấn đề gì, hãy giao cho tớ. Ở đằng kia. Ở đằng kia mà. Ở đằng kia sẽ rơi. Mặc quần á. Không phải. Không phải. Ôi. Quần nặng rồi. Quần đã kéo đâu. Ngồi xuống. Ngồi hẳn nó chân. Hãy kiểm tra mũi xe đằng trước hộ tớ nào. Đừng lo lắng, để tớ xem cho. Khoan, hãy loại bỏ hết khói đen đi nào. Có vấn đề ở bộ phận mạch điện rồi, hãy nhanh nối lại nào. Bạn thật là giỏi. Hãy lựa chọn loại chất lọc chính xác để đổ vào thùng. Ô tô bị hỏng rồi, hãy sửa giúp tớ với. Để không vấn đề gì, hãy giao cho tớ. Hãy nhanh nhổ tất cả các vật ra nào. Hãy sử dụng dụng cụ và mở chỗ có thể đi vào sâu bên trong nào. Hãy sơn xe sao cho thật đẹp nào. Bên trong xe ô tô bừa bộn quá, hãy dọn dẹp lại nào. Hãy giao cho tớ.